Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Cuộc sống Nga. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn các loại giấy tờ cần thiết để sang Nga. Và sang đến Nga, bạn phải cần lưu ý những giấy tờ gì? Nếu muốn định cư lâu dài, cần những giấy tờ gì? Các bạn thân mến, sang Nga, dù với bất cứ lý do gì thì cũng đang là dễ nhất so với tất cả các nước khác. Kể từ khi bạn có ý định sang Nga, đến khi bạn đặt chân đến nước Nga, nếu nhanh có thể trong vòng 1 tuần. Vậy nên đã có thời kỳ các dân anh chị, các giang hồ trốn truy nã đã tìm cách trốn sang Nga. Để sang được Nga, bạn vẫn phải qua các thủ tục xét duyệt và các quy trình, tuy nhiên thời gian được thu ngắn lại. Một phần do dịch vụ của người Việt Nam quá nhanh nhạy, một phần có lẽ do nước Nga và các cấp chính quyền Nga vẫn còn một phần nào đó rất ưu ái cho người dân Việt Nam chúng ta. Giấy tờ cần thiết do Việt Nam cấp. Đầu tiên, các bạn phải làm hộ chiếu Việt Nam. Bạn mang theo một tờ khai đề nghị cấp hộ chiếu theo mẫu quy định. 4 ảnh mới chụp cỡ 4x6 cm, mặt nhìn thẳng, đầu để trần, phông nền màu trắng đến phòng quản lý xuất nhập cảnh của công an các tỉnh thành để xin cấp hộ chiếu. Đối với trẻ em dưới 14 tuổi cần mang theo giấy khai sinh. Thời gian cấp hộ chiếu theo luật mới trong vòng 8 ngày, không kể ngày nghỉ. Nếu bạn là sinh viên đi du học tại Nga, bạn cần phải có thêm giấy xét nghiệm HIV hoặc la phổi. Xin thủ tục cấp visa nhập cảnh. Căn cứ vào Hiệp định giữa Liên bang Nga và Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam về điều kiện đi lại của công dân hai nước ký ngày 28 tháng 10 năm 1993, công dân Việt Nam mang hộ chiếu ngoại giao và công vụ có thể được nhập cảnh và lưu trú tại Nga miễn thị thực trong vòng 90 ngày. Các trường hợp thông thường, visa nhập cảnh vào Nga có các loại phổ biến như sau. Visa du lịch. Đây là loại visa dành cho những người đi du lịch ở Nga. Giấy mời do các công ty có đăng ký chính thức dịch vụ du lịch cấp. Giấy mời này còn gọi là voucher. Trong giấy mời có tên công ty, địa chỉ, số điện thoại, tên khách sạn nơi đặt phòng để ở. Visa có thời hạn dài nhất là 1 tháng. Visa thăm thân. Visa thăm thân có thời hạn 3 tháng, chính xác là 90 ngày. Visa này do người có quốc tịch Nga và người nước ngoài có visa có khẩu thường trú được phép mời người sang thăm thân. Giấy mời do cơ quan di trú Bộ Nội vụ cấp. Sau khi đã kiểm tra người được mời có bị cấm nhập cảnh hay không và cơ quan an ninh của Nga cho phép, vì thế nên thời gian xét duyệt là 24 ngày làm việc. Đối với trẻ em, thời gian có thể ngắn hơn. Khi xin giấy mời, người mời phải chứng minh khả năng tài chính và viết giấy cam đoan chịu trách nhiệm về khách mời. Visa thương mại. Visa thương mại cũng do cơ quan di trú Bộ Nội vụ cấp theo yêu cầu của các công ty. Visa này có thời hạn từ 1 tháng đến 1 năm, dành cho nhân viên của đối tác trao đổi khảo sát thị trường. Những người đi theo dạng này không được phép làm việc. Visa thương mại loại 6 tháng hoặc 1 năm, đi lại nhiều lần, chỉ được phép ở Nga tổng cộng không vượt quá 90 ngày trong vòng 180 ngày. Visa quyền lao động 1 năm. Quyền lao động có giá trị trong 1 năm, sau đấy có thể gia hạn nhưng không quá 3 năm. Để xin được quyền lao động, công ty phải xin hạn ngạch trước cả năm. Người lao động phải có bằng chứng chỉ tiếng Nga và giấy khám sức khỏe do cơ sở y tế của Nga cấp. Visa quyền lao động 3 năm. Visa này dành cho các chuyên viên, thợ tay nghề cao. Để xin được giấy mời loại này, công ty không cần có hạn ngạch, người lao động không cần có bằng chứng chỉ tiếng Nga. Quyền lao động và khẩu theo hợp đồng lao động 3 năm, nhưng có một yêu cầu nhất định. Lương tổng cộng trước thuế của những người này không được thấp hơn 2 triệu rúp trong 1 năm. Có nghĩa là người lao động làm việc chính thức phải nộp thuế không dưới 260.000 rúp 1 năm, tức 13% tổng thu nhập. Nếu như chứng minh được thu nhập người có quyền lao động 3 năm, có thể xin visa cho mình và cả gia đình ngay, không qua khẩu tạm trú 3 năm RVP, và sau đó có thể xin quốc tịch theo quy chế đơn giản. Visa đi học. Trường học làm thủ tục xin giấy mời tại cơ quan di trú liên bang, thị thực có hiệu lực đến 3 tháng, cho phép vào Nga 1 lần hoặc 2 lần. Sau khi đến Nga nhập trường, các bạn sinh viên sẽ được đổi sang visa 1 năm. Tại sao lại 1 năm? Bởi vì có nhiều bạn bị đuổi hoặc bạn không theo học được. Sau khi từng năm học, bạn lại được nhà trường gia hạn lại cho đến khi kết thúc khóa học. Visa quá cảnh. Cấp trên cơ sở vé đi đến nước thứ ba và thị thực của nước đó nếu cần. Công dân Việt Nam không cần thị thực quá cảnh nếu đi máy bay và không đi ra ngoài khu quá cảnh tại sân bay. Về điều này, bạn cần hỏi thêm tại hãng hàng không mà bạn bay và ở Nga dưới 24 giờ. Visa đến Nga để tạm trú theo giấy phép của chính quyền Nga. Đại sứ quán hoặc lãnh sự quán của Nga tại Việt Nam chỉ cấp cho các bạn visa vào Nga không quá 3 tháng. Đối với các trường hợp như đi học, đi lao động, đi làm việc, thì sau khi đến Nga, các bạn sẽ được các cơ quan mời bạn sang, đổi cho bạn sang visa khác có thời hạn là 1 năm đến 3 năm, tùy từng mục đích chuyến đi của bạn. Địa chỉ Đại sứ quán Nga và lãnh sự quán Nga tại Việt Nam như sau. Đại sứ quán Liên bang Nga tại Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, địa chỉ số 191 đường La Thành, Hà Nội, mã bưu chính 10298, điện thoại 8424 383 36991, 8424 383
36992. Tổng lãnh sự quán Nga tại thành phố Đà Nẵng. Địa chỉ số 22 phố Trần Phú, thành phố Đà Nẵng. Điện thoại 84 236 382 2380. Tổng lãnh sự quán Nga tại thành phố Hồ Chí Minh. Địa chỉ số 40 phố Bà huyện Thanh Quan, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Điện thoại 84 2839 30 3936. Những giấy tờ cần thiết để xin thị thực. Công dân Việt Nam đề nghị cơ quan lãnh sự Nga tại Việt Nam cấp thị thực cần xuất trình những giấy tờ sau đây. 1. Hộ chiếu. Thời hạn hiệu lực của hộ chiếu đến thời điểm kết thúc thời hạn thị thực yêu cầu ít nhất là 6 tháng. 2. Bản khai điện tử khai bằng tiếng Nga hoặc bằng tiếng Anh và in hai mặt theo đúng quy định. 3. Một ảnh kích thước 3,5 x 4,5 cm. 4. Bản chính giấy mời nhập cảnh vào Liên bang Nga, trừ trường hợp xin thị thực quá cảnh. 5. Công dân Việt Nam vào Nga với mục đích đi học phải xuất trình giấy xét nghiệm HIV. 6. Vé đi đến nước thứ ba và thị thực của nước đó nếu cần trong trường hợp xin thị thực quá cảnh. Các bạn lưu ý, hiện nay ở Nga cũng như ở Việt Nam có rất nhiều dịch vụ cũng như nhiều người nhận làm visa sang Nga với bất kỳ mục đích gì. Tuy nhiên làm thật cũng nhiều mà làm giả hoặc lừa đảo cũng nhiều. Họ đã làm tất cả chỉ để chiếm đoạt tiền mà không cần biết các bạn như thế nào. Vậy nên các bạn phải xem xét và lựa chọn các cơ sở hoặc cá nhân có uy tín. Tôi có để địa chỉ và số điện thoại bên dưới. Bạn nào cần trợ giúp hãy liên hệ với tôi. Sau khi có visa đi ra sân bay, các bạn phải cầm trên tay gồm hộ chiếu Việt Nam đã dán visa, giấy mời sang Nga là bản sao vì bản gốc Sứ quán Nga tại Việt Nam đã thu giữ. Nếu là du học sinh cần thêm giấy xét nghiệm HIV và không thể thiếu là vé máy bay. Nếu các bạn đi du lịch hoặc đi thăm thân, bạn bắt buộc phải có vé chiều đi và chiều về. Nếu bạn đi du lịch theo kiểu tự túc, bạn phải có thêm giấy xác nhận đặt phòng khách sạn. Bạn có thể cần thêm số điện thoại công ty hoặc cá nhân đã mời bạn sang Nga. Lưu ý về hành lý. Tùy theo bạn bay hãng bay Vietnam Airlines hay Aeroflot mà hãng có quy định về hành lý khác nhau và vào từng thời điểm khác nhau. Vì vậy, bạn phải xem cụ thể trên vé là bạn được phép mang bao nhiêu kiện hành lý ký gửi và mỗi kiện tối đa bao nhiêu kg. Hành lý xách tay được bao nhiêu kg. Bạn phải tuân thủ đúng như ghi trên vé nếu như bạn không muốn bị nhân viên sân bay bắt bạn mở hành lý ra và bỏ bớt đi hành lý hoặc là phải nộp tiền quá cước hành lý. Một điểm nữa là khi lên máy bay bạn nên ăn mặc lịch sự, đầu tóc, giày dép gọn gàng cho dù bạn là ai và sang Nga làm gì. Nhất là các ông bà lớn tuổi sống lâu năm ở quê cần được con cháu lưu ý tân trang cho gọn gàng. Tại sao vậy? Vấn đề này tôi sẽ nói kỹ ở phần sau. Thủ tục nhập cảnh tại Nga. Khi đến sân bay Nga, bạn phải chờ để làm thủ tục nhập cảnh vào Nga. Đây là khâu mà mọi người mệt mỏi nhất vì nhiều lý do. Nên biên phòng Nga thường xếp cho người Việt Nam làm thủ tục nhập cảnh trong 1 đến 2 luồng riêng biệt và các bạn phải xếp hàng để chờ đến lượt. Bạn cần phải chỉnh trang lại đầu tóc, quần áo cho gọn gàng, ngay ngắn, lịch sự. Bởi nhìn bề ngoài tươm tất sẽ là điểm cộng để nhân viên biên phòng có thiện cảm với bạn. Nếu bạn lôi thôi nhếch nhác, họ sẽ nghĩ mục đích sang Nga của bạn đáng nghi ngờ. Bạn sẽ gặp những phiền phức không đáng có. Bởi nhân viên biên phòng Nga vẫn làm việc theo kiểu quan liêu, cảm tính. Nếu họ không thích bạn, họ sẽ làm cho bạn mệt mỏi và rắc rối. Vậy nên hãy thật gọn gàng, lịch sự nhất có thể. Đó cũng là thể hiện tư cách của người Việt Nam khi đi ra nước ngoài. Mình là con người của một đất nước văn minh, lịch sự, chứ không còn là một đất nước nghèo nàn lạc hậu. Bạn cầm sẵn trên tay hộ chiếu, bản sao giấy mời sang Nga hoặc xác nhận đặt phòng nếu đi du lịch tự túc. Số điện thoại công ty hoặc cá nhân đã mời bạn sang Nga. Khi đến lượt bạn xuất trình các giấy tờ cho nhân viên biên phòng, bạn nên đứng ngay ngắn. Nếu không biết tiếng Nga cũng không sao, trong trường hợp bất đắc dĩ, bắt buộc phải trả lời hoặc nghe nhân viên biên phòng nói thì trong một video trước tôi đã có một video hướng dẫn các bạn cách phiên dịch từ tiếng Nga sang tiếng Việt và ngược lại, các bạn hãy tìm và xem nhé. Trong một số trường hợp, nhân viên biên phòng sẽ yêu cầu bạn cung cấp số điện thoại của công ty hoặc cá nhân mời bạn sang để họ gọi điện trực tiếp xác minh thông tin. Bạn cần cung cấp cho họ để họ gọi xác minh. Sau khi nhận giấy tờ xong, có thể họ sẽ yêu cầu các bạn lùi lại để chờ đợi họ xác minh và trong lúc đó họ sẽ giải quyết cho người tiếp theo. Các bạn đừng lo lắng, đây là chuyện bình thường khi sang Nga. Các bạn lùi lại nhưng đừng đứng quá xa để có thể nghe thấy khi nhân viên biên phòng gọi tên sau khi đã kiểm tra xong. Sau khi kiểm tra xong, họ cho phép bạn đi qua cửa biên phòng. Lúc này, bạn mới chính thức đặt chân vào lãnh thổ Nga. Có một số trường hợp, sau khi kiểm tra, họ thấy giấy tờ của bạn có vấn đề, họ sẽ cho bạn vào phòng riêng để chờ xác minh thêm. Lúc này, bạn cần gọi điện cho nơi đã làm giấy tờ cho bạn sang để họ giải quyết. Để làm được điều đó, điện thoại của bạn phải còn đủ pin và kết nối Wi-Fi miễn phí của sân bay. Với bạn sang Nga lần đầu thì sẽ không thể có SIM card của Nga để gọi điện. Vì vậy, phương tiện liên lạc của bạn lúc này là các mạng xã hội như Facebook, Viber, Zalo, WhatsApp, vân vân. Nếu bạn không tự xoay sở được và nhân viên biên phòng nhận thấy bạn bị cấm nhập cảnh thì bạn sẽ được gửi trả lại về Việt Nam trên chuyến bay gần nhất.
bạn cần kiểm tra lại giấy tờ và cho vào túi của mình để phòng bị rơi hoặc thất lạc. Bây giờ, bạn sẽ có thêm một tờ giấy nhỏ chứng nhận bạn nhập cảnh và bạn luôn nhớ, bạn không bao giờ được làm mất tờ giấy này cho đến khi bạn ra khỏi Nga, vì không có cơ quan nào cấp lại tờ giấy này cho bạn. Nó sẽ rất cần cho các bạn đi học hoặc đi làm việc tại Nga, vì mỗi khi gia hạn giấy tờ hoặc giao dịch với chính quyền địa phương, họ sẽ luôn hỏi tờ giấy này. Khi rời khỏi cửa khẩu biên phòng, bạn đi xuống phòng lấy hành lý. Các bạn nếu không đọc được bảng chỉ dẫn khu vực lấy hành lý cho chuyến bay của bạn thì bạn phải đi theo người nào là người Việt Nam thì sẽ tìm thấy. Bạn lấy đồ và đi ra ngoài. Khi ra cửa ngoài cùng, nhân viên hải quan sẽ yêu cầu soi hành lý của bạn để kiểm tra lần cuối. Vì vậy, bạn lưu ý không nên mang quá 3 kg rau xanh hoặc hoa quả tươi nếu bạn không muốn bị tịch thu. Những giấy tờ cần hoàn tất khi đã vào Nga. Khi bạn đã vào Nga, theo luật trong vòng 3 ngày bạn phải hoàn tất các giấy tờ sau: đăng ký tạm trú, dán visa mới. Tùy mục đích chuyến đi của bạn như đi học, đi lao động, riêng đi du lịch, đi thăm thân, bạn chỉ cần đăng ký tạm trú. Để làm được việc này, bạn chỉ cần đưa giấy tờ cho cơ quan hoặc cá nhân đã mời bạn sang. Riêng với du lịch tự túc thì khách sạn sẽ tự làm cho bạn. Các bạn lưu ý, nếu các bạn sống không đúng nơi bạn đăng ký tạm trú, bạn có thể bị phạt hành chính từ 2.000 rúp cho đến 5.000 rúp và có thể bị trục xuất. Ở Nga, công an Nga có thể kiểm tra giấy tờ của bạn ở bất cứ nơi đâu và bất cứ lúc nào. Giấy tạm trú được cấp theo thời hạn visa. Tuy nhiên, nếu trong thời hạn visa bạn vào Nga nhiều lần, thì cứ khi nào bạn ra khỏi Nga thì giấy tạm trú của bạn sẽ tự động hết hiệu lực do hệ thống máy tính của biên phòng cửa khẩu Nga kết nối toàn quốc. Vậy nên khi vào lại Nga trong vòng 3 ngày, bạn vẫn phải đăng ký tạm trú lại. Đã có nhiều bạn sinh viên gặp rắc rối khi chưa hiểu hoặc quên, dẫn đến nhiều phiền hà khi gia hạn giấy tờ do quên đăng ký tạm trú. Nếu bạn muốn định cư lâu dài ở Nga, hiện nay luật của Nga đã đơn giản hơn cho các thủ tục làm giấy tờ đối với người nước ngoài. Khẩu 3 năm hay còn gọi là RVP, thẻ này được cấp cho người lao động có diện cờ vốt, được chính quyền Nga cấp hoặc vợ hoặc chồng có quốc tịch Nga. Nếu bạn chuẩn bị hồ sơ nộp RVP thì yên tâm rằng hồ sơ RVP không bắt buộc phải xác nhận thu nhập dưới bất kỳ hình thức nào. Tuy nhiên, sau khi nhận được RVP, hàng năm bạn phải đến trình diện với chính quyền nơi bạn cư trú. Khi trình diện hàng năm, bạn cần chứng minh nguồn tài chính tối thiểu đủ để đảm bảo cuộc sống tại Nga trong vòng 1 năm. Nếu vì lý do nào đấy bạn không có việc làm chính thức, có thể xác nhận thu nhập của mình bằng cách xin giấy chứng nhận có tiền trong tài khoản ngân hàng. Thẻ định cư lâu dài hay còn gọi là Passport mà nước khác hay gọi là thẻ xanh. Passport được cấp cho người đã có visa 3 năm tức RVP hoặc vợ hoặc chồng có quốc tịch Nga, con dưới 18 tuổi mà bố hoặc mẹ có Passport tức thẻ định cư dài hạn. Khi nộp hồ sơ định cư xin Passport, bạn cần chuẩn bị việc xác minh tài chính cả khi nộp hồ sơ xin Passport và khi trình báo Passport hàng năm. Việc xác minh tài chính có thể theo một số cách sau: tờ khai thuế xin từ nơi làm việc, tờ khai thuế thu nhập cá nhân, trong bạn có nguồn thu nhập khác ngoài công việc chính thức, được tặng, cho, bán tài sản, cần ra sổ thuế kê khai và nộp thuế theo hướng dẫn để được tờ giấy này. Giấy chứng nhận ngân hàng với điều kiện là số tiền ít nhất là 12 tháng tiền lương tối thiểu theo quy định. Điều này tùy theo từng vùng. Có người bảo trợ kinh tế và được công chứng xác nhận. Điều quan trọng là tiền của người bảo trợ phải đủ cho cả hai. Ví dụ khi trình diện hàng năm cho con cái, bố hoặc mẹ cần có xác nhận của ngân hàng hoặc bảng lương với số tiền đủ cho cả hai. Sau khi có được định cư dài hạn, bạn sẽ đến bước nộp lên quốc tịch. Tuy nhiên, rất khó để nhiều người nước ngoài xác nhận thu nhập của họ khi nộp đơn xin quốc tịch, vì không phải ai cũng có việc làm chính thức. Việc chứng minh tài chính bằng giấy chứng nhận ngân hàng thường không được chấp nhận, cần phải có là tài khoản tiết kiệm có kỳ hạn trong vòng hơn 1 năm. Do đó, khi nộp đơn xin quốc tịch, hình thức chủ yếu vẫn là tờ khai thuế thu nhập cá nhân. Hiện nay, bà con người Việt tại Nga đã có xu hướng định cư lâu dài nên đa số đã có quốc tịch Nga hoặc thẻ định cư dài hạn, Passport. Các bạn thân mến, chúng tôi xin khép lại video tại đây. Nếu có ý kiến thắc mắc hoặc cần tư vấn, xin hãy liên hệ với tôi theo số điện thoại bên dưới video. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.